cơ hội lịch sử để đưa thế giới bước vào thời đại mới, kỷ nguyên phát triển mới. Kênh Hồ Sơ TV xin chào quý vị và các bạn. Đó là nội dung chính của video này. Xin mời quý vị và các bạn đến với nội dung chi tiết. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm phát biểu tại Hội nghị Thượng đỉnh Tương lai, kêu gọi các nước lớn hành xử có trách nhiệm, chia sẻ thành tựu nghiên cứu khoa học công nghệ để cùng phát triển. Trong giai đoạn mang tính bước ngoặt này, chúng ta càng cần phải tăng cường đoàn kết, hợp tác và tôn trọng lẫn nhau, tuân thủ luật pháp quốc tế và hiến chương Liên Hợp Quốc, giải quyết các bất đồng, tranh chấp bằng biện pháp hòa bình. Các nước lớn cần hành xử có trách nhiệm, chia sẻ thành tựu chung trong nghiên cứu khoa học công nghệ để cùng phát triển. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm phát biểu ngày 22 tháng 9 tại Hội nghị Thượng đỉnh Tương lai, ở trụ sở Liên Hiệp Quốc tại New York. Lãnh đạo Việt Nam nhấn mạnh thành tựu khoa học công nghệ cần thúc đẩy hợp tác, không trở thành công cụ chống lại các quốc gia, đi ngược lại khát vọng hòa bình, phát triển, công bằng và công lý của các dân tộc. Thành tựu của trí tuệ con người phải tập trung vào phát triển kinh tế, xây dựng xã hội công bằng, văn minh, nâng cao chất lượng sống người dân, xóa đói giảm nghèo. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhận định khoa học công nghệ, giữa giai đoạn phát triển như vũ bão, cần đặt mục tiêu phát triển bền vững của thế giới và lợi ích của con người ở vị trí trung tâm và mục tiêu cao nhất. Việt Nam đề nghị tăng cường đẩy mạnh đầu tư nghiên cứu y học, giáo dục đào tạo, chuyển đổi số, chuyển đổi xanh và các giải pháp để phục vụ con người, giảm đầu tư nghiên cứu chế tạo các loại vũ khí hủy diệt, ưu tiên mục tiêu hòa bình, ổn định, phát triển bền vững, bình đẳng. Chúng ta đang đứng trước cơ hội lịch sử để đưa thế giới bước vào thời đại mới, kỷ nguyên phát triển mới tốt đẹp hơn, vì sự phát triển tiến bộ, công bằng xã hội, vì cuộc sống ấm no, tự do, hạnh phúc của người dân khi chúng ta thống nhất nhận thức, cùng hành động, cùng nỗ lực và hợp tác chặt chẽ, hiệu quả. Việt Nam hoan nghênh những văn kiện được thông qua tại hội nghị và hy vọng những nội dung văn kiện sẽ được triển khai quyết liệt, hiệu quả. Chúng tôi mong muốn Liên Hiệp Quốc với vai trò trung tâm điều phối các tổ chức quốc tế tiếp tục có những đóng góp thiết thực hơn, hiệu quả hơn, mạnh mẽ hơn trong mục tiêu ngăn ngừa hiểm họa đối với sự phát triển nhanh, bền vững của thế giới ngay từ ngày hôm nay. Việt Nam cam kết sẽ đóng góp tích cực, hiệu quả vào các nỗ lực chung nhằm xây dựng thế giới hòa bình, phát triển, bình đẳng vì cuộc sống ấm no, hạnh phúc của nhân loại. Lãnh đạo Việt Nam nhận định Liên Hiệp Quốc và các tổ chức khu vực như ASEAN cần đi đầu trong sứ mệnh thúc đẩy hợp tác, phối hợp hành động trong ứng phó với các thách thức toàn cầu và tận dụng cơ hội từ tiến bộ khoa học công nghệ. Việt Nam cam kết sẽ đóng góp tích cực, hiệu quả vào các nỗ lực chung nhằm xây dựng thế giới hòa bình, phát triển bình đẳng. Hội nghị Thượng đỉnh Tương lai của Liên Hiệp Quốc diễn ra tại New York từ ngày 22 đến 23 tháng 9, trước khi khai mạc tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc khóa 79 vào ngày 24 tháng 9. Đây là sáng kiến do Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres đưa ra nhằm thúc đẩy thảo luận và hợp tác, xây dựng các giải pháp sáng tạo để giải quyết các thách thức toàn cầu như biến đổi khí hậu, phát triển khoa học công nghệ, công bằng, tiến bộ xã hội và tăng cường hiệu quả của quản trị toàn cầu. Trước đó, trong phiên khai mạc hội nghị, Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres nhận định, thế giới đang trong giai đoạn chuyển mình, và hội nghị lần này là thời khắc quan trọng, để đề ra những biện pháp mang tính đột phá cho những vấn đề đang dần vượt ngoài khả năng giải quyết hiện nay, như xung đột, tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai, dịch bệnh. Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc Feynman Yang cũng đánh giá trong thách thức tiềm ẩn nhiều cơ hội để cải tiến, cải tổ và củng cố hợp tác toàn cầu vì lợi ích chung của nhân loại. Ông kêu gọi các quốc gia cùng đoàn kết vì một tương lai thịnh vượng cho tất cả mọi người. Trong ngày 22 tháng 9, Hội nghị Thượng đỉnh Tương lai đã nhất trí thông qua văn kiện vì tương lai, văn kiện số toàn cầu và tuyên bố về các thế hệ tương lai. Các văn kiện này đề ra những hành động, mục tiêu tham vọng trên tất cả lĩnh vực hợp tác tại Liên Hiệp Quốc. Một số ưu tiên bao gồm tăng cường đầu tư, huy động nguồn lực để đẩy nhanh tiến độ thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững, thiết lập các khuôn khổ, nguyên tắc nền tảng để thúc đẩy hợp tác số và đổi mới, sáng tạo, chuyển đổi và củng cố các thể chế Liên Hiệp Quốc và các thể chế tài chính quốc tế. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm đang trong chuyến công tác dự tuần lễ cấp cao Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc và làm việc tại Mỹ. Đây là chuyến công tác tham dự hoạt động đối ngoại đa phương và làm việc tại Mỹ đầu tiên của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Tô Lâm trên cương vị mới.